Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình sẽ tiếp tục giới thiệu tới mọi người bộ tem đề can AGV trắng ở bên mình. Bộ tem này thì đang được dán ở trên chiếc mũ gốc 08. Nguyên zin của chiếc mũ này là màu đen bóng và mình đã dán cho nó bộ tem đề can AGV màu trắng. Cái bộ tem đề can này dán được cho tất cả các mũ bên mình đang bán. Các bạn cứ vào website bên mình để chọn mũ đi nhé. Sau đó thì các bạn thích dán bộ tem AGV trắng này hay bộ tem nào khác thì cứ nhắn mình. Chiếc mũ gốc 08 này nguyên zin của nó sẽ có hai kính. Bên ngoài của nó sẽ có một kính trắng và bên trong sẽ có một kính đen. Rất là tiện dụng để các bạn đi đa dụng thời tiết. Cái bộ tem đề ca này thì ngoài việc giúp cái mũ đẹp hơn này, khác biệt hơn này, thì nó còn bảo vệ lớp sơn zin. Sau một thời gian các bạn chán, các bạn bóc ra thì các bạn sẽ được cái mũ nguyên zin như ban đầu. Chiếc mũ đốc 08 này đang là chiếc mũ hai kính bán rất là tốt trong tầm giá loanh quanh 1 triệu. Mình đã đổi cái kính zin trắng sang kính màu đen. Cái kính màu đen này là một cái kính mà các bạn đi ban ngày cực kỳ tốt, chống nắng tốt này, chống tia UV tốt này. Nhưng điểm yếu của kính đen đó là buổi tối sẽ khó nhìn. Bạn nào mà thường xuyên đi tối thì các bạn có thể tháo kính và thay kính nhé, hoặc là các bạn mua kính Revo. Và mình đã đổi sang cái kính Revo. Đầu tiên để giới thiệu cho mọi người cái Revo xanh. Nó sẽ có Revo xanh và Revo cam. Thì kính Revo này các bạn sẽ đi được cả ngày và đêm. Ban ngày giúp giảm chói nắng mặt trời, còn buổi tối thì giúp giảm chói đèn xe. Và cuối cùng ở đây thì mình có kính Revo cam. Kính Revo cam thì nó cũng có tác dụng giống Revo xanh, đi được cả ngày đêm, giảm chói nắng mặt trời, giảm chói đèn xe đối diện ở buổi tối. Nó chỉ khác về màu sắc thôi. Thì tùy theo sở thích cá nhân của các bạn để các bạn chọn màu nhé. Kính Revo cam này cũng đang được giảm 30% khi bạn mua cùng mũ. Các bạn thấy là trên cái kính Revo này nó có cái chốt này này. Cái chốt này để gắn pin ốc. Bên mình cũng có sẵn pin ốc gài loại tốt cho cái dành riêng cho kính Revo này, gài bên trong kính, giúp các bạn khi đi mùa đông thở ra không bị mờ kính. Và cái pin ốc nó cũng được giảm 30%. Các bạn cần mua thì cứ nhắn mình sẽ tư vấn chi tiết cho mọi người. Ngoài ra thì chiếc mũ này còn chưa có đuôi gió. Bạn nào mà thích gắn đuôi gió Bista cho mũ nó dài hơn, cho nó thể thao hơn thì cứ liên hệ mình. Đuôi gió Bista đó giá 100.000, mua cùng mũ giảm chỉ còn 30.000 thôi. Cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi video này.